da, ấy da. Ê, khủng long đại chiến. Có ai đại chiến với bạn muốn không? Vô, mày. Trời ơi, cái bộ này mới hôm qua chơi hơi bị cuốn luôn. Ai hào gục được nhiều khủng long nhất trong vòng thời gian ngắn nhất, người đó sẽ trở thành chiến thắng. Yeah, yeah. Đó. Ôi, ấy da, ấy da. À, rớt, bùm. Ê, đó, đó. À, rồi, đây. Trời ơi, My nó hơn chị rồi. À, cho mọi người, cho các bé chơi cái bộ này chơi hơi bị vui nhá. Mọi người bấm ngay vào nút mua trên video nha.